Sao lúa nhà mình không xanh khỏe như ruộng của chú Ba vậy cả? Ủa, có gì vui vậy chú Ba? Anh Vin lại về làng đó mà. Cứ có anh Vin là ruộng xanh ống mượt, lúa tốt khỏe hơn. Anh Vin danh tiếng mười mấy năm nay rồi đó. Có anh Vin là yên tâm. Anh Vin những cây xanh lá danh tiếng lẫy lừng.